sau một ngày cha tôi lìa bỏ cuộc đời. Cha ơi, một ngày mất cha, con bơ vơ biết đi về đâu. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con. Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này. Cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha. Con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi giọng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu. Con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn vành trắng khăn ta. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, làm tròn chữ hiếu mới là đạo con.
từ hàng ngàn đời nay. Đạo nghĩa ấy đã được ông cha ta truyền tụng từ đời này qua đời khác và đã đúc kết lại bằng những vần ca dao bất hủ. Đó cũng là điều kiện cần và đủ để trong tiến hóa ta mới hoàn thiện thành người. Dãy Thái Sơn hùng vĩ cao vời vợi là dáng dấp mà các bậc tiền nhân lấy đó làm biểu tượng và nhân cách hóa, lấy đó làm vật đối trọng để rồi so sánh với công sinh thành dưỡng dục của người cha. Như vậy mới thấy được rằng tình cha ngút ngát mây trời chẳng thể lấy gì mà đong đếm được. Bởi trên đời này ai cũng chỉ có một người cha. Tình thương yêu của cha đối với con cháu thường sâu xa lắng đọng. Phong cách giáo dục của cha mang tính chiến lược lâu dài, xuyên suốt qua nhiều thế hệ. Tình thương cho con là tất cả, là nỗi niềm ấp ủ cuộc đời cha. Trắng thâu đêm cha ngồi thao thức, thắp sáng đèn lo hạnh phúc cho con. Lâu rồi chúng con luôn lo sợ, nhưng vẫn giấu kín ở trong lòng là sẽ có ngày hôm nay. Người cha là trụ cột trong gia đình, là bếp lửa của cả đại gia đình, là chỗ dựa tinh thần của chúng con. Cha đã chút hơi thở cuối cùng, vĩnh biệt, mãi mãi ra đi. Đau thương này thật là vô hạn, mất mát này thật là quá lớn lao, chắc chắn khó có gì bù lấp nổi. Các con cháu cùng bùi ngùi, cùng nhói đau nơi lồng ngực và biết rằng đã mãi mãi mất cha. Cha đã ra đi, nhưng lối sống giản dị và đức độ của cha vẫn còn đó, như một tấm gương lớn để con cháu cùng soi chung và suy ngẫm để tự sửa mình. Thật vậy, sinh thành đạo đức do phụ mẫu, tự hiếu chân tâm tạo tử tôn.
Nam ôi, cách trở sao mờ nam cực, lỡ làng khôn kịp tỏ tâm tình. Mịt mù giao khóa giao trì, xui khiến phải chăng vì số mệnh. Cha cùng mẹ đang sống vui trong cảnh gia đình phụ tử tử hiếu. Nay cha đi xa, cháu con ở lại âm dương đôi ngả đôi đường. Cha đã về với các bậc gia tiên. Giờ khâm niệm nhập quan cho cha, trống đã điểm hồi dài. Giờ khâm niệm nhập quan, với phong tục người Việt Nam ta, đây là giờ phút có ý nghĩa đặc biệt thiêng liêng. Bởi đây là khoảnh khắc người thân bước sang một thế giới mới xa khác hoàn toàn của vũ trụ thần linh. Để rồi một mai khi cốt người thân sẽ hóa về nơi cát bụi hoang sơ. Chính vì vậy mà lúc này ai cũng muốn có mặt để được nhìn dung mạo thân thương của người cha, người anh em, chú bác của mình lần cuối. Để rồi ngày mai, ngày kia mãi mãi chia xa. Vậy còn đâu gặp lại dáng người ngày xưa, quặn đau lòng những tái tê. Cảnh sao hoang vắng đường xưa u sầu. Cha ơi, cha vội đi đâu, để con chưa nói hết câu dã từ. Cha đã mất thật rồi ư, bàng hoàng đau buốt như từ chiêm bao. Sông sâu vực thẳm trời cao, hồn cha đang ở nơi nào cha ơi. Khóc than dẫu động đất trời, cũng không thấu đặng lòng người biệt ly. Từ đây cha mãi ra đi, cháu con còn biết lấy gì đền ơn. Đớn đau chìm giữa khói hương, tái tê nức nở, sầu thương khóc người. Gần 100 năm suốt cuộc đời, mừng cha vẫn khỏe, vẫn tươi vui.
chỉ qua giờ phút cha lâm bệnh, cha đã mau chân hiến cuộc đời. Con tưởng cha chưa đến mệnh nào, đời người xem tựa giấc chiêm bao. Cha ơi, cha đã không còn nữa, để lại cháu con phút nghẹn ngào. Nhớ cha, nhớ lại những năm xưa, nhớ tuổi thanh xuân mới độ nào. Cha dạy chúng con cùng con cháu, tưởng chừng năm tháng chẳng là bao. Nhớ lại trong cha bao kỷ niệm, còn đâu tâm sự nữa cha ơi. Vĩnh biệt chúng con có mấy lời, ngót trăm năm tình huyết thống, lòng đầy thương nhớ biết bao nhiêu. Từ nay con biết tìm đâu thấy, chỉ thấy hương bay nến ảnh thờ. Kể hết sau đây lời thắm thiết, chân thành con chỉ biết khóc trong thơ. Ông ơi, người cha rất đỗi kính yêu của chúng con ơi, giờ đây có biết nỗi xót thương tràn ngập bên người. Cảnh biệt ly lòng dạ rối bời, trời bỗng nổi phong ba bão táp. Ông đã yên vị trong cỗ quan tài sang trọng, chúc người im giấc mộng ngàn thu. Thank you.
Khi con cháu và thân nhân trong gia tộc lần lượt nhận lấy từng tấm khăn tang màu trắng màu vàng, người đeo tang là đội tình ân nghĩa. Tình là tình ruột già máu thịt, ân là ân đức của bề trên, nghĩa là nghĩa cháu con đạo hiếu phải làm tròn. Những tấm khăn tang còn treo trên bàn thờ hay phủ bên linh cữu, đó là khăn tang của những người con, người cháu ở xa chưa kịp về chịu tang. Đúng là nghĩa tình đồng đội thiết tha, quê hương tình nghĩa đậm đà thủy chung. Cha ơi, cha có thấu chăng, cháu con khăn trắng ngang đầu, trong nhà trắng toát một màu khăn tang. Nhận khăn áo dạ bàng hoàng, nghĩa ân cố phụ ngập tràn lòng con. Xung quanh linh cữu ông lúc này là hàng chục thân nhân cùng con cháu, mang những vành khăn tang nặng thương nặng nhớ, những đôi mắt lệ trào chát mặn nỗi lìa xa. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi. Núi Thái Sơn ngã bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia một đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Cha ơi, con nhớ cha, con nhớ cha nhiều lắm. Con là sóng chảy xiết xeo ca, cha là núi đứng lại và nhớ, dõi theo con với cả cuối tình nồng. Như dòng lệ thấm xuống đại dương, cha ơi, con khóc cha. Cha ơi, con nhớ cha, nhớ cha nhiều lắm. Cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi. Núi Thái Sơn ngả bóng cuối trời, con ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia của ôi là bóng cơ hội của ôi là phù hợp hội đã ra như đời.
kể cả trần gian đối với xót thương, đối với xót thương này thật là vô hạn, tổn thất này thật là lớn lao. Trước linh sàng của cụ, chúng cháu cầu mong cho linh cụ về suối vắng an bất nhà thu mồ yên mà đẹp, cụ phù hộ trụ trì cho gia đình dòng họ phú thọ Việt Nam được an phúc. Sinh cư tử tán. Khi sống ở cõi trần, ông sống vui cùng gia đình con cháu. Nay ông mãn cảnh trần về nơi cõi thọ, tìm gặp các bậc gia tiên thuở trước, các con trai gái dâu rể xin được lo phần hậu sự cho cha. Theo gia lễ gọi là một chút đáp đền công đức sinh thành của cha sơn hải cao thâm. Con trai, con gái cùng các con dâu, con rể của ông, có lẽ các con chưa nghĩ đến công việc đại sự phải lo khi cha già về cõi. Vậy mà giờ đây các con đang phải đón nhận những tấm áo thụng, khăn xô, tóc chế đầu tang, toàn da khăn trắng ngang đầu, sân nhà trắng toát một màu khăn tang. Nhận khăn áo dạ bàng hoàng, nghĩa ân cố phụ ngập tràn lòng con. Các con những mong ngày thêm rộng, tháng thêm dài, để một mai được phụng dưỡng đáp đền công sinh thành của cha cao sơn vời vợi. Các con đâu có ngờ đây lại sớm phải mang những vành khăn tang nặng thương nặng nhớ. Ôi than ôi, gió thổi nhà thung mây u sầu về che cõi tử, dáng hình người một mai vắng vẻ. Các con trên đời đã mất một người cha. Âm dương từ nay đôi ngả xa vời, mây phủ núi trông càng đau đớn nhé. Nhìn linh vị cha, lòng con đau như cắt, như sát muối lòng, trăm mối vò tơ. Cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa, tình cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lúa thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Tình cha cho con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây, phút giây. Tình cha cho con như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thai sân muôn trùng, lai láng vì như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vô về. Mai đây,
dù đường đời sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dắt con đi vào đời. Tình cha cho con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây. Tình cha cho con như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thay sân muôn trùng, lai láng vì như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Từng giây, phút giây tình cha cho con như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thay sân muôn trùng, lai láng vì như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vô về. Mai đây dù đường đời sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dắt con đi vào đời. Sau một thời gian, ông Bình Lâm Bạch đã được gia đình tận tình cứu chữa. Được sự thăm hỏi ân cần của bà con nội ngoại gần xa cũng như đoàn thể địa phương, ai ai cũng mong muốn cho ông sự thăng hoa đạt được để được sống với vợ với con với cháu với anh em con cháu họ ở nội ngoại gần xa. Song vì tuổi cao sức kiệt không qua khỏi, ông đã chút hơi thở cuối cùng nơi trần gian theo kiểu thần để hương chín xuôi. Nhận được tin, cô lan và các em các cháu con cụ Doan cụ Mỹ Cát cụ Đoàn cụ Trăng về nên linh cứu ôn có lẽ thương thương có bỏ hoa thắm tình yêu thương hồn ân và chia buồn sâu sắc cùng gia đình gia thương để tỏ lòng thương ôn đề nghị tất cả các ông và các cháu dành một chút hạnh phúc phúc đặc biệt bắt đầu. Thank you.
đại diện của hội thánh chiến ao bắc an kính thưa thương hội thưa gia đình an kiến quý văn lương Thank you.
do sức khỏe những việc khó khăn kề chế độ tổ chức trong những năm về sống trở về sống của bố bà các con
Hay tin cha đã qua đời, quy tòng tiên tổ, thì bà con lối xóm, quý khách gần xa, sắp xếp trăm công ngàn việc mà không quản ngại đường xá xa xôi, và dành thời gian công sức đáng kể để thăm viếng,
chia sẻ nỗi đau buồn cùng tang quyến. Các đoàn đến đặt vòng hoa, thắp nén hương thơm dạ tần ngần. Linh thiêng ở chốn gần xa, thấu trăng tình cảm mọi nhà viếng cha. Khói hương phảng phất hư không, xin ghi khắc lại tấm lòng gửi trao. Tình quê nghĩa họ dạt dào, chốn bao nhân bản đời bao tấm lòng. Tang quyến cảm tạ tấm lòng, cúi xuống ghi nhận ngàn trùng bái ghi. Âm dương cách biệt chia ly, người về chín suối phục quy thổ thần. Người dương thế cả xa gần, anh em con cháu bội phần tiếc thương. Cầu cho vong hồn người về siêu thoát thành thơi. Nam mô Phật Tổ Thích Ca, Tây Phương Giáo Chủ Di Đà chứng minh. Quan Âm Thế Chí Oai Linh, Phổ Hiền Địa Tại tận tình chứng chi.
nhờ ân Phật lực từ bi chứng lòng đệ tử đồng thì nguyện ra, cầu cho kẻ thác siêu qua sinh về Phật quốc ngự tòa Bảo Châu. Phật tử đồng nguyện cúng dường, mong cầu chư Phật mười phương chứng lòng. Thân quyến cùng với bao người đưa hồn nhẹ bước về nơi tiền đường, cũng vì bác ái lòng thương, cầu cho người được về lương Bồ Đề. Xa lìa biển khổ tối mê, tam đồ lục đạo mà về Tây Phương. Dứt lìa sinh tử vấn vương, ở nơi Phật quốc an khương đời đời. Đêm cuối cùng, ông nghỉ lại trong ngôi nhà với gia đình con cháu đã qua đi. Bình minh một ngày mới lại về. Tiếng chiêng, tiếng trống của ban tang lễ vừa thong thả đổ hồi, như thông báo với cán bộ và nhân dân thôn làng giờ truy điệu và tiễn đưa ông ra nơi tĩnh địa. Đây là hàng trăm vòng hoa của các tổ chức, cơ quan đoàn thể, các hội tình nghĩa, hiếu viếng cha, với những cánh hoa vạn tử thiên hồng, cánh hoa thắm đượm nghĩa tình, viếng người nay đã trở thành cổ nhân. Nhớ người từng đã bao năm góp phần tô đẹp cảnh xuân quê nhà. Nay dù người đã đi xa, nghĩa tình sinh tử thiên thu vẫn còn.
mẹ dạy cho con từ thuở nằm nôi. Hai tiếng yêu thương xây đắp cuộc đời. Cha dạy cho con từ khi mới lớn. Tình nghĩa vuông tròn một dạ sắc son. Mang trọn niềm tin đi vào cuộc sống. Dâng hiến đời cho ước vọng tương lai. Cha dẫn con đi trên đường hy vọng. Mẹ dắt dìu con với một tấm lòng. Cha ơi thương cha mây đổ bể dâu. Nắng mưa cha yêu dãi dầu. Bao đêm thao thức canh thâu. Cha ơi ơn cha cao sâu vời vợi. Nghĩa mẹ đẹp như sao trời. Tình thương ngàn ngát trùng khơi. Cha yêu một đời hy sinh vất vả. Quên bản thân mình xây dựng cho con. Mẹ ban cho con từng cụm sữa non. Thao thức cầu mong con lớn nên người. Dâu, nắng mưa cha yêu dãi dầu. Bao đêm thao thức canh thâu. Cha ơi ơn cha cao sâu vời vợi. Nghĩa mẹ đẹp như sao trời. Tình thương ngàn ngát trùng khơi. Cha yêu một đời hy sinh vất vả. Quên bản thân mình xây dựng cho con. Mẹ ban cho con từng cụm sữa. Kính thưa các quý khách gần xa, thưa toàn thể gia quyến, dòng họ Vũ Văn Hề làm công nên vô cùng đau thương được tin cụ Vũ Văn Ân sinh năm 1939, sinh trú quán tại thôn Cốc Ngang, xã Phạm Hữu Lão, huyện Kim Động, tỉnh Hương Yên. Cụ đã thanh thản ra đi về gọi sau cuộc sơ thời gian không bệnh nhiều. Cụ ra đi để lại cho vợ và các con các cháu và toàn gia quyến và toàn thể dòng họ nỗi đau xót nghẹn ngào niềm tiếc thương vô cùng một khoảng trống mênh mông không thể bù đắp được. Với tình sâu cảm động giờ hy viện nghĩa nặng đau thương giờ này đây các thành viên của dòng họ và toàn gia quyến đã tề tiệu đông đủ ca nghiêng trước những sàng cổ để cử hành lễ viếng
trong giờ phút đau thương này, tôi xin tuyên bố lễ viếng của bộ cố văn ơn của dòng họ cố văn nghệ làng Cốc Lê bắt đầu. Dòng họ xin trân trọng được đặt vòng hoa tươi thắp nén tâm hương kính và gửi tới ra biết lời thăm hỏi ân cần, lời chi buồn sâu sắc. Tham ơn ơn sư dục ngàn năm đi cả, nghĩa sinh thành muôn thổ là hồ phúc. Để chiêm công cao sinh thành sư dục của người cha kính yên, xin kính mời con trai trưởng là Vũ Đức Mạnh thay mặt cho các anh em con cháu nhân dân đi. Cha ơi, thương cha nhiều lắm cha ơi, thương cha gánh nặng cuộc đời để con khôn lớn sáng ngời thương cha. Thương cha những ngón tay cha, áo cha sức chỉ sờn vai và thương cha chịu khó chịu đau, chỉ mong con lớn mau người. Đôi khi cha có một nụ cười mà trong ánh mắt của người sầu thương. Thương cha đôi mắt thâm quầng, thương cha vất vả một lòng chăn chăn, thương cha thức suốt lắm canh những khi con ốm vô thành thêm con. Đời con như chiếc lá, cha như bông cả cho con đời cha như những ánh sao, để con định hướng đến bao lạc người. Yêu cha gửi trọn tình thương, cho con vững bước trên đường công danh. Đến nay con đã trưởng thành, chữ ơn chữ báo chữ danh chưa tròn. Lòng cha thương vì các con vượt qua đâu về thương năm còn đời, quên làm sao được cha. Công cha chỉ nguyện suốt đời tâm hương con tiễn cha, mong cha siêu thoát cha độ trùng cho chúng con. Tiếp theo chương trình xin kính mời ông Vũ Văn Hưng thay mặt cho các thành viên của chi hai lên sân khấu. Trên tay thắp nén hương một cảnh, cúi đầu tưởng niệm âm thầm cầu nguyện, cầu cho đèn lửa siêu thoát con linh, cầu cho con cháu được bình yên suốt đời. Từ ơi cổ đã đi rồi, tình sâu nghĩa lặng trọn đời khắc. Để tiếp theo chương trình, xin kính mời cụ Vũ Ni Hoa là chủ tịch của hội đồng gia tộc của dòng họ Vũ Văn Hệ thay mặt cho các thành viên của dòng họ nhân dân. Thắp nén hương thơm lòng Phật, cầu cho linh hồn ngủ yêu dinh từ từ nơi trần gian cháu con bước lở người. Từ nay mong cụ người cả họ có phúc trời cụ ơi, cả phòng họ sớm là tối lào với niềm ái mộ. Tháng ngày hoan xiết lối đi an, tất cả tình cảm của dòng họ xin gửi vào lời lời kính bái thương thuộc hồ vũ kính thưa thế hệ dòng họ đã chi thế hệ tôi có đây thưa quý vị thân thiết xa gần người bạn trẻ lòng thanh cả dòng họ vô cùng thương tiếc tuổi kim họ
phong Phật gia nhân bạch, mặc dù đất được gia đình sản phẩm đầy đủ, nhưng giáo viên cao, nhưng sự tuổi cao xuất hiện, người đã thanh thản, xem hôm nay về một lòng ta đưa tiên nhập, phụ tiên tội. Cổ tiên ơi, thế là hết thiên thu lưu điện, với đau buồn thương nhất thương lão ôn họ hàng con cháu buồn buồn trước linh yêu của chia lân với tấm lòng thương tiếc vô hạn. Hôm nay bà anh chị em con cháu của các thế hệ dòng họ của về đây kính cẩn đặt vòng hoa tươi tiễn cụ về từ thiên tổ. Mất mắt này không gì bù đắp nổi, đau thương này vẫn thua chẳng hề vui. Cho đạt gia đình phú tộc sẽ chia phần nào những đau thương mất mắt này cùng với các thầy gia đình ta thương. Kính thưa toàn thể gia tộc cổ Lưu Đông Minh sinh năm 1939, xã Côn Cúc Lê, xã Quế Lão, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên, trong một gia đình nghèo khó, thấy chế độ đô hộ khắp của thực dân phong kiến trước cảnh nước mắt nhà tan, phụ được gia đình nuôi dạy và lớn lên cùng một năm tháng. Cho đến năm 1959, nghe theo kêu gọi của thầy tổ, cụ đã được huấn luyện vào quân đội nhân dân Việt Nam. Sau cuộc chiến tranh, công trình được công tác tại công trình Bắc Hưng Hà. Cho đến năm 1962, cụ chuyển ra làm công nhân tại mỏ than Bạc Khê, Đông Triều, Quảng Trị. Cho đến năm 1973, do sức chiến đấu của lực lượng chế độ về lại quê hương. Về đời tư, cụ kết hôn cùng với ông bà và thầy của thôn Phú Lộc cùng xã. Cụ vẫn tiếp nhận hai bộ các sinh thủ của đảng, bỏ trai bốn người đàn. Anh đã biến về gia thân và sinh hạ cho cụ đặt hết tay người đã cháu chất lột vào. Kính thưa vợ cụ Vũ Văn Hưng, cụ sinh ra và lớn lên tại quê hương, khi trưởng thành, cụ đi công tác và nghỉ hưu ở nơi đất khách quê người, lấy hồ ra về đất tổ tiên, dòng họ cũ buồn buồn đưa cụ về an nghỉ ân lòng đất mẹ thân thương với quê hương gốc quê yêu thương. Tháng lớn tuổi già sức kiệt, đủ gia đình và con anh em cháu chắc lúc chữa tốt tha, dù nghĩa tình sâu lắng nhiệm vọng, nhưng thiên thủ đã tình cổ ơn. Cụ hãy yên lòng về với tổ tiên cho tròn đại hữu đạo, về với đồng chí đồng đội cho mẹ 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 cổ ơn. Với 83 mùa xuân sống trên trần thế, mùa xuân thứ 83, mùa xuân tân sinh, trong đó mọi người và gia đình đón xuân của tổ quốc như niềm vui tươi vỡ vẻ. Trong khung cảnh vui vẻ của mùa xuân xuân vào thì phủ lâm tổ và gia đình và họ phủ chú của tổ tàu tam nhận buổi tiễn cụ ra đi và hành trang của trận mang gì thể xác thể nhận các cụ với tinh thần về nơi cực lạc lưu du sẽ là niềm thức lớn cho gia đình và dòng họ của mình đi. Nhưng đạo đức lối sống và lòng nhân hậu của cụ vẫn còn sống lại với dòng họ quê hương làng xóm. Sự ra đi của cụ này một tập tổ thất lớn cho gia đình và dòng họ trước những kinh nghiệm về nơi cứu khổ đã dòng họ xin được
một người như một, thương nhau thương yêu nhau như ruột thịt, chân hòa một gốc trăm này gắn bó như keo sơn chặt chẽ, xây dựng họ cả thì em nên vượt cơn hoạn nạn bầu thương lấy quý tương lai rộng mở tâm hồn vì sự nghiệp nâng cao trí tuệ, cháu con quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ để bỏ cỏ tới đích quy phạm. Cháu con xin quý vũ quan thượng không ngại bần hàn, không ham phú quý, giữ muôn đời vũ tộc tinh hoa để ngàn đời cháu con ôn vui vui. Thế là hết từ nay xin minh sư một bóng đèn một núi mặt thiên hương. Giờ đây chuẩn bị mọi người tiến cụ đi trong nước mắt vô bờ thấy biệt cụ là họ hàng anh em cháu con xin vĩnh biệt quốc vinh biệt đất tổ. Bắt đầu.
Hôm nay trước cờ đau thương vô hạn này, ba
56 hội viên đến phụ nghĩa đồng chí và có nén nhân thương thờ quan ngã vững chướng mang dòng chúng về nước lo cho thành đồng hồ đồng chí phụ nữ đương thời đồng chí nhà vũ năm 1959 phổ viên năm 1965 đồng chí kiểm khai và công nhân công trình thủy lợi Bắc Hưng Hà sau đó đồng chí chuyển sang xí nghiệp bỏ than mạng B do sức khỏe chặt xí nghiệp đồng chí về chế độ tổ chức trong những năm tháng công tác công vụ cán bộ công nhân viên chức đồng chí luôn luôn phát huy bản chất quyền anh bộ đội hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ người chiến sĩ và vị trí cán bộ công nhân viên chức ở xí nghiệp đồng chí đã được đồng chí đồng đội cán bộ công nhân xí nghiệp quý trọng yêu trở về đất nước thống quân cùng ba các con họ hàng nội ngoại bà con thôn xóm gắn bó chung xây dựng gia đình hạnh phúc bền vững kinh tế phát triển đồng chí đã có công đóng góp cho cách mạng cho nhà nước được nhà nước tặng huân chương kháng chiến hạng hai chúng mình đồng chí mất đi là một tổn thất lớn lao đến với gia đình đồng chí Hội Cựu chiến binh mất đi một hội viên có nhiều góp xây dựng đoàn để vinh viên đồng chí Vũ Văn Đức tôi đề nghị các đồng chí chúng ta dành một phút mặc niệm bắt đầu các ban ngành toàn thể trong thôn đến thắp hương.
để tiếp theo phần tổ chức tân lễ. Sau đây tôi xin trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Văn Dần, trưởng thôn, trưởng ban tân lễ lên có điều kiện. Thank you.
thì ra là một cái mà họ có thể chăm sóc phố hộ để nhiều người lên được mặt trời không có thể là đủ để tôi có thể đi cùng một xuân để làm quan trong ánh đạo hai xưa để làm quan trong bản con là sở hai thôi. Chúng tôi rất tạ ơn tấm lòng của tất cả bà con hai thôi đã giúp đỡ gia đình chúng tôi và đặc biệt là ban lãnh đạo hai thôi nhà cũng đã bỏ rất nhiều thời gian ra chăm sóc và thăm hỏi động viên tổ chức lễ tang thay mặt gia đình chúng tôi xin được ơn ngàn năm triệu đời và quá trình tham gia gia đình chúng tôi lâu rồi có điều gì không phải tôi mong lãnh đạo thôn các cụ các ông các bà của thôn Tân Lan tôi có thể được nhận thấy chúng tôi xin được cảm ơn. Thay mặt ban ngay ở nhà và giao lại cho ban hành phố thông tin tổ chức việc rước đường đại và cũng có đường về lớn đăng ký của thôn để làm nghĩa trang cho dân thông tin xin mời cả ban kể từ đây, ông đã mãi mãi rời xa ngôi nhà mái ấm, nơi ông đã sống di dưỡng tuổi già trong sự chăm sóc phụng dưỡng của các con, với tất cả tấm lòng hiếu nghĩa đền ơn. Xe đưa ông tới non tiên cảnh Phật, dẫn hồn về với đất Tây Phương. Sau xe là cả niềm thương, nỗi nhớ của cả quê hương xóm làng. Đúng là trên thế gian này không còn có nỗi đau nào hơn cảnh chia ly giữa người ở lại chốn trần gian với người về nơi chín suối. Con đường từ đây vắng bóng người, những chiều nhàn tảo bước dạo chơi, ngắm cảnh quê hương đang đổi mới, giờ đã chia xa cảnh với người. Người đi cảnh vật cũng âu sầu, rì rào cây lá rụng buồn đau. Quên sao người đã từng gắn bó, chưa tối từ đây biết tìm đâu. Đây cảnh xóm làng đất quê xưa, hòa cả lòng người đau tiễn đưa. Đưa cha, đưa chú về nơi ấy, mỗi bước đường đi mắt nhòa mưa.
đêm qua, lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thầm cuồng chăm lo. Nhớ hoài ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con tôi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã quá xa về núi nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa hơn. Những ơn tình con không biết sao để viết thành lời. Lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thâm cuồng chăm lo. Ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con thôi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về cuối nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa hơn. Lời hỡi cha hiền, cha có hiểu con
đi đầu đoàn đưa tang là cờ đối chướng đang tung bay rợp cả trời xanh. Vòng hoa nối tiếp vòng hoa, tình sâu nghĩa nặng gần xa cùng về. Vòng hoa rực rỡ đồng quê, trải dài như sóng nhấp nhô dòng người. Sống vinh hạnh chết vẻ vang, người đi thanh thản suối vàng nâng niu. Bước chân con chậm chậm như níu lại thời gian, kéo dài buổi tiễn đưa ông về cõi hạ. Nước mắt tuôn trào theo mỗi bước chân. Trong đoàn người tiễn đưa ông về nơi an nghỉ cuối cùng hôm nay, có đông đủ bà con anh em, cô dì chú bác, dân làng, tình liên gia, thông gia, bạn bè bằng hữu gần xa và tình cảm thiêng liêng của tình đồng chí. Những người đã từng cùng chiến đấu, công tác và chung đội ngũ với ông, với con cháu của ông. Quý là tình cảm thiết tha, trọng là nghĩa cả đậm đà thủy chung. Đoàn người đi nghiêng nghiêng, đoàn người cao vời vợi như đang đi lên trời đưa người về cõi Phật. Đoàn đưa tang thật dài, người đông như vô tận. Linh cữu đi chậm chậm, mồ hôi hòa nước mắt, nghĩa ân tình lắng sâu. Ơi đồng nội quê hương, trải chín nắng mười sương, trong dãi dầu mưa sớm. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây tình thương nơi cha, như bóng mát phụ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vô về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa cời, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây tình thương nơi cha, như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút
Thái Sơn muôn trùng lai lang vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vô về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng hề đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây. Tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút Thái Sơn muôn trùng lai lang vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vỗ về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây. Tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút Thái Sơn muôn trùng lai lang vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vô về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây. Tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút Thái Sơn trùng lai lang vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu
tình cha. Khi đến gần huyệt, trong giây phút đau thương tràn đầy nước mắt này, con cháu muốn níu giữ cỗ quan tài từ từ đi xuống huyệt. Thiên thu vĩnh biệt là đây, ơn trời cao lồng lộng, ơn đất dày thẳm sâu. Sống nhờ đất, chết lại về với đất, bởi có tình người làm ăn chân thật. Ông cha ta đã dày công nuôi đất, đất tốt tươi, đất lại nuôi người. Đúng là người với đất làm bạn đời muôn thuở, và đất nước này cũng trải qua bao cuộc thăng trầm lịch sử. Ta nhớ ơn người muôn thuở, đất nước ơi. Đây, nắm đất quê nhà, con cháu đắp lên phần mộ, chúc người yên giấc mộng thu. Nghìn thu thơm thảo đất nước làng quê hương. Ôi, cái chết đã gieo mầm sự sống, người hóa thân vào đất quê hương, cho hoa trái bốn mùa hương thơm vị ngọt, cho đồng quê bát ngát mùa vàng. Đứng lại trước mồ cha hoa phủ, không thể tin rằng đã mất cha. Họ hàng đó ngàn đóa hoa thương tiếc, gọi cha hoài sao cha vẫn đi đâu. Trời hỡi vì sao giông tố nổi, phải chăng xanh thẳm cũng đau lòng. Trước cảnh cha tôi lìa dương thế, mây sầu giỏ những giọt mưa trong. Rồi đây những đêm trường vắng lạnh, ai người ra mộ gọi cha ơi. Hồn có linh thiêng về chốn cũ, đừng ở nơi này cõi đơn côi. Đau đớn quá cha ơi, tôi vĩnh biệt, nỗi nhớ thương không nói thành lời. Nuốt lệ vào tim đành im lặng, mỗi đêm buồn con lại gọi cha ơi. Cha ơi, cha suốt một đời vất vả, sống hết lòng vì nhân nghĩa yêu thương. Vì các con cha thức trắng đêm trường, vì nội ngoại cha hy sinh tất cả. Cha ơi, sao cha đi vội vã,
để lại lòng con bao nỗi đớn đau. Cha ơi, lòng con đau như xé, đâu ngỡ rằng giờ vạn dặm cách xa. Con những mong được phụng dưỡng tuổi già, bù cho cha những gian lao vất vả. Cha ơi, sao nỡ đi vội vã, hãy dừng chân và dìu dắt con thêm. Giờ thương đau cao ngất 9 tầng mây, con cách biệt đâu được nhìn thấy nữa. Cha ơi, cha đi là nhường hết, chẳng hưởng gì phúc lộc điền viên. Nhưng với con ơn đức chưa báo đền, con sẽ cố làm vui lòng cha mẹ. Cha ơi, con vội chưa biết lễ, chút lòng thành thắp một nén hương. Hãy tin con khi đơn chiếc đêm trường, con nhớ cha chỉ khóc thầm lặng lẽ. Uống nước nhớ làm con phải hiểu, ai ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ, không ai nuôi dưỡng. Công đức sinh thành, người ơi đừng quên. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi là người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành. Vì ai mà có ta, uống nước nhớ làm con phải hiểu. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy. Công đức sinh thành, người ơi đừng quên. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành. Vì ai mà có ta, uống nước nhớ làm con phải. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nước.